Phấn má hồng. Ngọt quá. Nước sơn móng tay. Sô-cô-la đen. Răng của mình và hàm của mình. Lượt ăn được. Nếu dùng nó chải tóc làm sao ta? Màu mắt ăn được. Ôi, ngọt quá. Sô-cô-la. Ngon quá. Bỏ vô chung. Hay quá. Màu hồng. Nó biến mất rồi. Kẹo nổ. Ngọt quá đi. Máy làm kẹo bông gòn. Hay quá. Kẹo bông gòn khổng lồ. Tới mình làm. Ủa, nó bự ra kìa. Xong rồi. Trời. Nó rất là ngọt. Bye bye.